Kenya thông qua luật Dathe, tin từ Nairobi, Kenya. Tổng thống Uhuru Kenyatta đã ký tên ban hành luật Dathe cho phép người đàn ông cưới bao nhiêu vợ tùy thích. Kenya thừa nhận Dathe, nhưng theo pháp luật hiện hành thì người đàn ông muốn có vợ kế phải được vợ lớn đồng ý. Dân biểu Kenya đã bỏ điều khoản này, cho phép người đàn ông lấy vợ kế bao nhiêu cũng được, không cần người phối ngẫu đồng ý. Dự luật đã làm cho nữ dân biểu tức giận bước ra khỏi phòng họp. Nhưng các nhà chuyên viên pháp luật nói rằng luật mới giúp bảo vệ quyền phụ nữ. Người phụ nữ Kenya thường chỉ biết chồng có vợ lẽ, có con riêng trong đám tang của chồng. Vợ lẽ và con vợ lẽ không có quyền thừa kế tài sản gia đình. Các cặp vợ chồng ở Kenya thường kết hôn theo phong tục, trong đó có lễ cưới, gia đình người chồng trao xính lễ cho gia đình người vợ. Trên đường phố của thủ đô Nairobi, người đàn ông Kenya không tỏ ra vui mừng khi có thể lấy được nhiều vợ. Một người đã nói rằng đời sống ngày càng khó khăn, nuôi một vợ không nổi thì không thể có hai vợ. Một người khác thì nói các cuộc hôn nhân đang tan rã, trẻ em không đủ cha mẹ đang đau khổ, luật mới sẽ làm tình trạng trở nên tệ hại hơn. Tiến sĩ Chris Hart đang làm cố vấn hôn nhân nói rằng luật mới sẽ làm rối loạn xã hội. Luật mới đã được thảo luận trong nhiều năm với mục đích là giúp những người phụ nữ đang có chung chồng được bình đẳng trong sự thừa hưởng tài sản. Luật mới cũng ấn định là phụ nữ chỉ có thể lấy chồng lúc 18 tuổi nhằm loại trừ bớt tình trạng cưỡng hôn của gia đình.